Vâng đúng rồi. Hai cái này cũng mua ở bên mình mà, nhưng mà chỉ khác là mua ở Shopee. Rồi, giám khảo rap Việt. Tất cả mọi người. Mình là Big Daddy. Action luôn mà. Sao mọi thứ lại không còn như là những hình dung Phải bảo chữ là nhẹ. Rồi mình sẽ đưa ông Voi Voi team đi ăn GN Party. Thì năm vừa qua đã một năm rất là năng suất với cả team. Hello hello. Tỏi băm nữa đúng không? Tao là trà hoa quả đi. Hoa quả. Ok. Đâu? Đây. Đây này. Đến đây làm này. Đậu nấm một viên nhá. Đậu nấm. Còn cái này là cái gì? Cái này chắc là cà chua. Một cái cà chua, một cái thái, một cái mala, một cái. Cái này nấm. thái này. Cái này là cái màu cà chua. Thôi nhúng đứa vào đi là biết mà. Hợp lý. Mày hút đi. Ê, kem với Ăn chi. Ê, là đầu tiên tự lấy này luôn. wow. Xấu quá. Múc cắm nó xuống để nó bê thành hình tròn. Đấy, cứ biết thôi. Đấy, rồi hất lên. Rồi. Được. Thích ký thì đấy ông Voi Voi là ký công như là ký G-Wit nào? Không, G-Wit không liên quan. G-Wit mà. Ký là con bút buồn nhá. G-Wit à hay là nhầm? Con bút buồn. Bút đẹp nhà mình ký nó ra ấy. Mẹ em mua mà G-Wit nhá. Đây là công đây. Công đi. Công mẹ. Tự nhiên công cái. Ký có thể đi gặp. Xấu. Ở chữ ký này quê thật sự luôn đấy. Tao đã định bảo là ký thử trước cái tờ này đi. Ha. Không có giám đốc nào ký như thế hết. Chúng ta gà chết rồi chị ạ. Giám đốc mới. Của tôi còn xấu hơn bạn ạ. Thể xấu lắm. Xấu lắm, chị công ký xấu lắm. Thế Chị thôi. ký đi. Không, tao không ký. Ok. Để như thế Sao lệch thế? Nó phải đặc biệt. Đặc biệt đéo hay đặc biệt là không đủ chữ ký à? Lệch không được. Không, cái Bây giờ mày phải ký xấu y hệt như lúc nãy. Ký đâu. Hả? Ngày xưa của chị cũng đâu ký đâu. Thì kiểu ngày trước là mình ngu, bây giờ mình khôn với người khác. Từ từ. Thôi nó tắt câu ơi. Không, nó chỉ tắt màn hình thôi. Tắt màn hình. Thế vậy sao mình nhìn được rồi?
Thế làm nào để bật lại lên. Được chưa? Chán lắm mày. Ok hơn hả? Kiểu mối vẻ xấu ấy. Đi đi. Mối thứ sống Cho đỡ mày cho ông CD đấy. Quay không? Đưa cái tờ giấy đi. Ê, nhưng mà tao không biết ký. Thử đi. Để xuống dưới này. Ê, hay là ghi bằng hình được không? Không được. Sao lại À vợ ơi, mình cảm ơn ạ. Sao lại không được? Wow, đẹp chưa? Cũng bình thường em ạ. Đẹp mà. Trông đẹp mà. Quê. Wow. Ha. Đây là nhà. Ê, sao ai lại cho hàng thưởng ăn một quả này? Đây là kênh y học WHO thế giới. Các bạn hãy thử xem một ví dụ về trẻ Đây. đau. Tặng cho thằng khuyết tật nó mạnh trước. Đây thì trong lúc CEO đăng ký đây tặng cho photographer của Overboy. Yeah. Đây tặng cho bà xã của photographer. À, không phải em, nhầm rồi. Không phải hả chị? Sống lòi le thôi được Chị rồi. nhầm Có thằng đệ của chị thôi. nhầm à? Đây. Khô chưa nhỉ? Khô rồi. Ê, xấu ấy nhỉ? Xấu đi, chữ ký nó phải thế. Đẹp nhỉ? Đẹp đấy. Eo ấy xấu quá. Hả? Xấu á? Đẹp mà. Quan trọng là kỷ niệm. Chữ ký xấu. À thế à? Kỷ niệm. Ok. Rồi, đây để đóng khung cho hai Ê, bạn. khô chưa nhỉ? Tao sợ bỏ vào. Nói thật là trong đây là có một khung ngày trước là sử dụng làm ảnh của em ấy là nhím. Nhưng mà không biết khung nào đúng không? Không em mới biết là khung nào. Biết hay không biết? Biết. Biết à? Thế thôi im lặng đi đừng nói. Biết cho thằng Kiên nhé, không có ám được người tao. Dù sao mà nó với Trang chứ bắt đầu. Kết thúc Sao cái này ngoài ra như này nhỉ? Đây này. Ê, Ban tổ chức cồng kềnh quá. Đau quá. Thế có lấy không? Có chứ. Ê nhưng mà thực ra thằng Kiên đâu cần đâu. Nó bảo nó không cần mà đúng không? Không được. Nó nói thế thôi chị ạ, giống như kiểu nó nói nó không yêu em Trang nhưng mà nó yêu Trang. Yêu say đắm rồi yêu yên cuồng thôi. Thích thì nói mà không thích thì nói là không thích chứ kiểu Rất mẫu diện đúng đâu. không? Đi ra đi. Mình chỉ đấy, sao lại không bị chửi á? Em hiểu Nhưng sao mà chị bảo là vấn đề là đấy. cha ý chị là- trong khi cha chị là cũng là cha nó mà. Ý là Về chắc phải cắt hai cái. Đúng không? Chính xác. Đấy. Nó cắt được mà. Cắt được mà. Nó có đường dọc cái này. nào. Như về anh em mà bị Ê cái mặt nào mày nhỉ? mặt nào cũng như nhau thôi. Anh em mà bị trông nó bị bẩn bẩn, anh em thì thi thoảng lau mở ra lau. Khi chị em mình phải còn Có mình hay sao? Đâu, còn đây. Nhưng mà 11 giờ mới đóng thôi. Ok, đây là search của bạn Kiên. Chào bạn Kiên. Từ từ Hả? Nhào. Nhắn nốt Trang, nhắn nốt cho Trang. Anh Nhắn đang nốt nhận cho bảo. Trang, nhắn nốt cho Trang. không thì bên tao có tắt nhạc. Anh đã nhận chứng chỉ yêu hai người một lúc. Đây. Chào cho bạn Kiên trước. Hy vọng bạn Kiên trong năm tới là sẽ kiểu edit ra nhiều video chục nghìn view như đợt vừa rồi. Có mỗi một vít tao được 15.000 view. Chục nghìn view tổng cộng mà. Bắt tay. Quên. Ê, trông kiểu trông để cũng gì biết. Đây ok, đến là bạn đặt. Ok. Cảm ơn cái công ty. Bắt tay à? Đây bắt tay. Cho nó xem. Đến lượt hợp đồng nào. Bước xa cả chết à? Hợp đồng đã là ấy đâu. Chưa xong à? Đấy Ok. phải có thông tin của bọn này có cung cấp thông tin. Tôi có ý kiến nhá, khung của ban tổ chức hơi cũ. Tôi chết Nhưng không sao, rồi. nó mang màu sắc vintage. Khung này chính là cái khung. Chắc là khung ảnh của Công với Nhím. Khả năng là sau khi bỏ ảnh cũ ra đập cũng nhiều. Không. Đâu? Rồi cắt đoạn đấy nhá. Sao mày bảo là mày biết là cái nào? Thì như em đã nhìn đâu? Nhìn đi. Công mày ký chữ Chica ở đây à? Chị Công ký hơi xấu. Ok. Đấy. Hết rồi ạ. Thế rồi, tưởng có hợp đồng nhưng mà CEO chưa làm sao hợp đồng. Mẹ đi trả ai. Bảo là đưa thông tin cá nhân đây, không Anh đứa đẹp, nào anh đẹp. đưa cả. Thì làm sao mà làm được hợp đồng? Anh đẹp. Ê, cái này là trong mình tiện của mình dùng cỡ đúng không? Maybe, có thể là mình sẽ về cung cấp. Ê, ai chụp cho tôi với em Kiên. Đây. Nhưng mà sao trông bẩn? Trong cái gì?
gì vậy? Trông này kiểu Đứng hẳn sang bên này này, mày đi vòng sang bên kia đi. Đấy, ngồi hẳn ở cái góc đấy. đúng rồi, hai anh em ngồi Nó mày ở đấy luôn được. Rồi cái thẳng ra đây này. Ok rồi. 1, 2, 3. Thế nên là đấy chỉ là chữa cháy thôi, chứ nó không mắc nó sẽ bị nghẽn cổ chai. Em chưa có tiếng ở đấy. Anh xin tới nỗi bạn đầu giờ cầm cúi và làm nhạc. Cho tôi quay lại trước cái húc ấy, tại vì tôi sẽ bè vào cái húc của nó. Cho mọi người. Hello ông không nghe được con à? Lời. Đã. Đây. Mày đến lúc nào? Con vừa đến nơi đây làm gì nữa? Ủa, không thể tưởng tượng được khung cảnh cách đây 10 năm nó như thế nào luôn. Ui cha, YouTube view. Ủa nhưng mà có nhiều cá không ạ? Cá sàn lắm. Câu này nó chỉ có một tấn. Được chú ơi. Nhưng mà sao chú biết là cháu thích câu cá đấy? Tôi pha mồi sẵn rồi. Vâng. Này nếu như mà câu được cá thì tổ chế biến trong kia có xử lý được ngay không ạ? Xử lý ngay đấy, các sức nó đầy đủ ấy rồi. Cái thôi, đưa lên để cho vào bếp thôi. Cậu được chiều cá nữa, cá nó không móc vào đâu. Nhưng mà nó chê mồi hay sao ấy. Ăn liên tục đấy. Mãi không thấy đớp phát nào. Yo, hello chào tất cả các bạn, quay trở lại với Daily Vlog số 4. Hiện tại mình đang có mặt ở Ninh Bình, cùng với cả gia đình ở bên ngoại. Hôm nay là ngày đầu tiên của năm 2025 dương lịch. Thì nhà chú mình vừa mới khánh thành nhà thờ, nên là có mời cả nhà về ăn bữa cơm. Đấy, thì, bây giờ cả nhà cùng mình khám phá nhà thờ nhá. Đây, có quá người thèm được lên hình nhất. Đồng ý đi chơi chỉ bởi vì là chị gái bảo là được quay phim. Rồi. Con bố thế phải thế chứ. Đã. Lát gì ơi. Khổ quá. Sợ mất cảnh à. Lát nữa kiểu gì chả có mặt. Khổ. Đang quay em Toàn chiến tích câu con cá to thế này. Toàn sau này lớn lên mà xin lại cái xuộc này thì nhớ trả anh 500.000 nhá. À, quẫy mạnh phết nhỉ. Toàn vừa câu được con cá. Khổ quá. Đây. Cờ bác ạ. Bà chú tính kéo cái quần lên. Cờ bác. Đâu chú tính làm gì? À vâng. Đấy thì nó thế này nó oai. Đây nói thử mấy câu này xem có giống YouTuber không nào. Thôi. Rồi à? Thích lên hình lại không biết nói gì. Phát vào, bao giờ thấy nó đỏ đỏ đằng Đỏ rồi. À đúng rồi. Hôm nay là người ta tốt để phải cái mầm chú ấy. Mày làm thử đi. Quay thế thì ai nhìn thấy gì? Đâu nhỉ? Đây, rẽ này đường đây. Bác, anh ạ.
Lúc đó mới ăn nổi. Ôi xanh vãi.